xa xa. Hiện tại mình đang ở bãi cỏ phía sau sau nhà mình. Mình đang làm gì các bạn biết không? Mình đang quay clip để giới thiệu cho các bạn cuộc sống và công việc của mình ở Vương quốc Anh. Mình là lập trình viên, là bạn nữ duy nhất trong hội bạn bè nhân lập trình người Việt ở bên Anh. Mình cũng là thành viên duy nhất trong hội đạp xe đi làm. Nhà mình cách công ty 7 km hay 4,5 dặm. Google Maps bảo là cần 25 phút để đạp hết quãng này, nhưng mình tốn tới 40 phút vì mình vừa đạp xe, vừa ngắm chim trời, lâu lâu lại làm thơ. Nói đùa thôi. Cung đường đạp xe của mình cũng khá dễ thở. Một năm 4 mùa, mùa nào mình cũng đạp xe được hết. Và mới mua một cảnh sách, vừa đạp xe, mình vừa quan sát sự thay đổi của cây cỏ xung quanh mà thích thú vô cùng. Đây là công ty của mình. Hiện đang có hơn 10 lập trình viên Việt Nam. Mấy anh đồng nghiệp của mình rất dễ thương và nhiệt tình. Công ty mình nằm trong khuôn viên của Birmingham Business Park. Khu này có rất là nhiều cây xanh nên cực kỳ tươi mát. Cái buổi trưa mọi người thường đi dạo dưới những hàng cây này. Họ đi dọc trên những con đường mòn bao bọc bởi thảm cỏ xanh mượt hai bên. Lâu lâu bạn sẽ thấy những đàn vịt hoang dã, có vịt mẹ, vịt con bơi lội quanh cái hồ nước ở đây. Buổi trưa thì mình không đi dạo như mọi người, nhưng mà đi đánh bóng bàn ngoài trời. Trong đội ai cũng đánh dở nhưng ai cũng khát khao chiến thắng, hay còn gọi là hiếu chiến. Nên trưa nào cả đội cũng tranh thủ ăn cơm trưa thiệt là lẹ để ra đây chiến với nhau mấy chục trận. Buổi chiều, sau khi đi làm về, thì mình thường đi theo con đường mòn xuyên qua Birmingham Business Park để uống bia, tán gẫu với bạn bè ở The Little Owl, là một góc rất đẹp và yên bình nằm ngay sau lưng công ty mình. Cũng có hôm mình đi đánh cầu lông. Nếu ngày dài và trời nắng đẹp, thì sau khi đi làm về mình không về nhà ngay, mà la cà ngắm hoa và các nhà thờ cổ ở gần nhà. Cuối tuần thì mình thường bay đi các thành phố khác của UK hoặc bay qua châu Âu chơi. Vì Birmingham có sân bay quốc tế, nhà mình cũng gần sân bay nên rất là tiện. Còn những khi hết tiền mua vé máy bay thì mình đi tàu. Tàu ở đây rất thoải mái và rẻ nữa. Mình mua reo card cho người dưới 30 tuổi, tốn 30 đồng một năm, nhưng được giảm tới 1/3 tiền vé cho mỗi lần mua. Từ Birmingham, mình có thể đi tàu đến rất nhiều nơi nổi tiếng của UK như Cambridge, York, Cardiff, Lake District, Beverley, Cornwall, Warwick, Snowdon, Scotland, nói chung rất là nhiều. Khi hết luôn tiền đi chơi xa, mình thường đi tàu lên Birmingham New Street Station để mua sắm và dạo chơi ở trung tâm thành phố Birmingham. Ngay sát nhà ga này là Bullring Market và Bullring Shopping Center. Mời các bạn đi tham quan chợ Bullring và trung tâm Birmingham với mình nha. Đây là chú bò Bullring, là biểu tượng của khu mua sắm này. Đây là nơi check-in phổ biến nhất của trung tâm Birmingham. Vào các dịp lễ hội khác nhau, người ta sẽ trang trí chú bò này bằng những bộ trang phục theo concept của lễ hội đó. Đồ ở đây rất rẻ, trái cây họ bán theo tô, 1 đồng một tô, tính ra giá còn rẻ hơn ở Việt Nam. Nguyên liệu nấu ăn đồ châu Á ở đây rất rẻ và phong phú. Và các ngày thứ Bảy thường có đấu giá ngược hoặc giảm 50% để xử lý hết đồ vì Chủ nhật chợ không mở cửa. Chợ vải Bullring là thiên đường của thiên đường đối với mình. Những khi mùa đông trời lạnh không đi du lịch được, mình cứ ra đây mua một xe tải đầy vải mang về. May không kịp thở luôn, nhưng mà do bị ghiền mua vải rồi nên chịu thôi. Kế bên chợ vải là Rag Market. Đây là chợ bán đồ thủ công lớn nhất của UK. Bạn có thể tìm đủ các thứ nguyên, phụ liệu, may mặc từ kim chỉ, cúc áo, dây thun, phấn may, nói chung tất tần tật không thiếu món nào. Giá cả của các món cũng rất rẻ so với việc bạn mua online, nhưng so với Việt Nam thì có mắc hơn chút xíu. Đối với mình cũng không thành vấn đề vì mình đam mê may đầm váy dữ lắm. Xin chào các bạn, đây là trung tâm của Birmingham. Trung tâm của Birmingham là một Chinatown rất là lớn với rất là nhiều nhà hàng, quán ăn Trung Quốc và cả các siêu thị bán đồ của châu Á nữa. Ngoài Chinatown, thành phố này còn có những tòa nhà với lối kiến trúc rất Anh quốc. Ở đây, bạn sẽ rất thích thú với những khu phố rất cổ kính, xen lẫn với những con đường hiện đại. Chơi chán ở khu trung tâm thì mình thường về với cây lá và hoa cỏ bằng cách ghé thăm Botanical Garden và Winterbourne House and Garden. Thời tiết ở Anh Quốc nổi tiếng là thất thường và lượng mưa ở đây rất cao nên không khí lúc nào cũng ẩm ướt. Nhưng nhờ vậy mà cây lá ở đây rất xanh tốt. Hôm mình ghé Winterbourne thì trời vừa là một trận mưa lớn. Những giọt nước đọng lại sau cơn mưa làm mọi thứ từ cỏ dại, bụi rậm
với các loại hoa sang chảnh, tựa hồ như đang bừng lên một sức sống mãnh liệt. Mời các bạn cùng mình chiêm ngưỡng cảnh vật của hai vườn hoa xinh đẹp này nhé. Các bạn cùng nhà của mình rất là dễ thương. Các bạn đến từ các nước khác nhau như Bồ Đào Nha, Úc, Ba Lan. Và cái dịp cuối tuần thì tụi mình hay ra đây để làm barbecue khi mà trời nắng đẹp. Hoặc là nếu có nhiều thời gian hơn, tụi mình sẽ lái xe đi du lịch các nơi như là Peak District hay là Wales. Mình phải đặt xe đi làm mục tiêu rồi. Xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip tới.